Xin chào các bạn đến với series video review giày của Casano. Hôm nay chúng ta sẽ không đi review một đôi giày mới mà chúng ta sẽ đi review một đôi giày đã qua sử dụng theo thời gian. Trên tay tôi là một đôi Major Loafer đến từ nhà Louis Vuitton. Đây là một cái mẫu giày rất ăn khách tại thị trường Việt Nam. Và chúng ta sẽ đi xem đôi giày này sau một khoảng thời gian sử dụng thì nó sẽ gặp những vấn đề gì. Các bạn có thể nhìn thấy là cái đôi giày này khi mà chúng ta nhìn từ phía đằng trước, khi đập ngay vào mắt đó là cái phần form của đôi giày này đã bị phá đi tương đối nhiều. Mặc dù đây là một đôi giày có cái size khá là nhỏ. Size của đôi giày này là 4/1/2 và bạn sẽ rất là khó để mua một đôi giày như này. Nhưng sau một thời gian sử dụng thì cái form của đôi giày này cũng đã bị hỏng rất là nhiều. Cái phần mũi giày nó bị vách lên này, phần da nó bị nhăn này. Các bạn nhìn thấy phần cạnh đế giày được không? Cái phần cạnh đế giày này đã bị cong vênh tương đối nhiều. Thì đây là một cái việc là cấu trúc của đôi giày này khá là kém, thế nên là dẫn đến việc là cái phần lượn ở đây nó đã bị vách, và cái phần gót này với cả phần thân này nó không được liên kết với nhau đủ tốt, dẫn đến là nó bị sệ làn như thế này đó. Và có một cái điều rất đáng lưu ý ở trên cái đôi giày này, đó là cái phần đế của đôi giày này. Phần đằng trước này được làm bằng PU, nhưng phần đằng sau này là làm bằng da. Vì vậy là chúng có một cái khe hở ở đây. Thường những cái đôi này sau khoảng 2 đến 3 năm sử dụng thì cái phần khe hở này sẽ tách ra tương đối nhiều, dẫn đến là cái việc mà sẽ bung toàn bộ cái phần đế và phần PU ở phía trên này ra, tạo thành hai mảng, và lúc đó bạn chỉ có thể là thay hoặc là chế cái phần đế này, và chi phí cho việc chế này cũng tương đối lớn. Và trên tay tôi đây cũng là một đôi giày Louis Vuitton cực kỳ mới và đến Casano để bảo dưỡng dán đế. Và cái đôi giày này thì có cái bộ đế rất là giống với cả cái đôi Major Loafer này, nhưng nó là da bóng. Và phiên bản cũng là phiên bản khác. Thế thì các bạn có thể nhìn thấy phần đế của đôi giày này, ngay khi mua thì nó còn chưa được bước chân dưới đất thì khách hàng đã gửi đến chỗ mình để dán đế bảo vệ, để giúp cho cái phần làn của cái đôi giày này, phần này nó không bị cong vênh, nó không bị vách, nó không bị xuống cấp quá nhanh. Đấy, phần làn của đôi giày mới nó rất là thẳng, và càng những cái đôi giày mà to ấy, thì cái phần làn này nó càng nhanh bị sệ. Và đây là cái đôi giày mà khi nó mới, còn đôi giày mà khi mà chúng ta đã qua một thời gian sử dụng rồi thì nó xuống cấp, nó như thế này. Đấy. Cái phần gót các bạn nhìn thấy này, phần gót giày này, những cái phần da ở đây nó bị sơ ra, vì là do mình đi sau đó mình quệt gót rồi những cái phần da này nó không đủ chặt, dẫn đến là phần sơ này ra. Thực ra là cái nguyên liệu để làm đôi giày này thì nếu mà tôi không nhầm thì đây cũng không phải là bằng da thật đâu, mà ở đây là sẽ có một cái lớp sơn và ở dưới là lớp fabric. Đấy. Và những cái đôi giày này rất hay bị rách và gãy vỡ cái lớp sơn này ra. Về những cái năm trước đây thì những cái phần sơn này thì khá là tốt, nhưng mà sau này thì Louis Vuitton có thể thay đổi cái nguyên liệu, dẫn đến là cái việc mà gãy và nhăn ở trên này rất là nhanh bị gãy vỡ cái phần nhăn ở trên này, cũng như là những cái phần bên hai cạnh hai bên này. Đấy. Các bạn có thể nhìn thấy này, cái phần logo Louis Vuitton ở đây nó rất là sáng. Đấy, nó rất là sáng, khi còn mới nó sáng bóng như này, nhưng sau một thời gian sử dụng ở Việt Nam mình ấy, nó có một cái vấn đề, đó là môi trường nó rất là ẩm ướt, dẫn đến là cái việc là các cái logo này sau một thời gian sử dụng nó bị xùi lên như này, và rất là khó để có thể làm lại. Vệ sinh là không thể vệ sinh cái phần xùi này được, mà chúng ta chỉ có thể đánh đi và chúng ta mạ lại. Ví dụ như phần bên này các bạn có thể nhìn thấy cái việc xùi nó lên rất là rõ. Phần chăm lót của cái đôi giày này thì làm bằng da bê. Cái phần lo gót này nó có một cái lớp xốp đệm ở dưới này, nhưng sau một thời gian sử dụng này, chúng ta ấn vào, các bạn sẽ không cảm thấy cái độ êm của cái phần xốp này nữa, vì nó đã bị xẹp rồi. Thì cái việc này thì đôi giày nào cũng thế thôi, sau một thời gian sử dụng thì chúng ta sẽ phải bóc cái miếng xốp này lên, sau đó chúng ta thay một cái miếng xốp khác. Tiệu chung lại, đây là một cái đôi giày khá là phổ biến ở Việt Nam và tôi cũng chăm sóc khá là nhiều. Nếu xét về cái mặt là
xuống cấp thì đôi giày này là một đôi giày xuống cấp cực kỳ nhanh. Bởi vì sao? Có hai lý do. Một là cấu trúc đế của đôi này khá là kém hơn rất nhiều so với những đôi giày LV trước đây. Thứ hai là về phần nguyên liệu của đôi giày, những cái đôi giày mà có cái phần nguyên liệu là monogram hay là damier mà là da sơn, coated fabric, thì cái việc mà gãy vỡ những cái bề mặt như thế này là rất dễ xảy ra, và cái việc này là gần như chúng ta không thể phục hồi được. Và cái điểm thứ ba trên đôi giày này đó là những cái phần logo này cũng rất là nhanh bị bong trong những cái lớp mạ. Và thêm một điều nữa rằng là nếu chúng ta không biết cách chăm sóc và bảo vệ những đôi giày này ngay từ khi chúng ta mua thì cái form đôi giày này cũng là một cái đôi giày mà mất form rất là nhanh. Như vậy bỏ ra một số tiền khoảng 23 đến 25 triệu để sở hữu một đôi LV mà chúng ta không biết chăm sóc nó thì rất nhanh, chỉ sau khoảng 2-3 năm sử dụng thôi, thì những đôi giày này việc đầu tiên của các bạn sẽ phải thay đổi đế. Còn việc thay đế nó như thế nào, chăm sóc nó như thế nào thì mời các bạn follow kênh và để chúng ta biết thêm những cái thông tin về chăm sóc giày cũng như là việc thay đế sửa chữa những cái đôi giày này như thế nào.